Mến chào các em đã đến với chương trình dạy học trực tuyến dành cho học sinh khối 7 do nhóm Anh 7, Tổ ngoại ngữ, Trường Trung học cơ sở Nguyễn Huệ, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng thực hiện. Trước tiên, xin tự giới thiệu, cô là ông Hoàng Oanh Thư. Ngày hôm nay, cô sẽ đồng hành cùng các em trong tiết học đầu tiên. Cô mời các em chuẩn bị sách giáo khoa, vở và bút để cùng bắt đầu bài học nhé. Nào, chúng ta cùng bắt đầu. Before starting our new lesson, let's do a crossword. Như các em đã nhìn thấy trên màn hình, trò chơi gồm 5 ô chữ. Với mỗi ô chữ, các em sẽ trả lời câu hỏi dựa vào gợi ý cho sẵn. Tìm ra được đáp án đúng, các em sẽ nhận được một chữ cái màu đỏ. Liên kết các chữ cái màu đỏ này lại với nhau, các em sẽ dễ dàng tìm ra được từ khóa của trò chơi. Are you ready? Let's go! Number 1. This word has 5 letters. Look at the picture. What's that? It's a house. And you get the letter H. Number 2. It has 6 letters. Look at the picture. Can you guess? It's a bottle. You get a letter O. Number 3. This one has 8 letters. Look at the picture and answer the question. What's the boy doing? He's climbing. You get a letter B. Number 4 had 3 letters. What's that? So easy, right? It's a bag. You get a letter B. Let's come to the last one. It has 4 letters. It's the antonym of difficult. Do you know this word? It's easy. So you get a letter Y. After doing this crossword, you can find out the keyword is hobby. And it's our topic that today we're going to study. Cô mời các em cùng mở sách giáo khoa trang 6 và vở để ghi chép bài học hôm nay nhé. Unit 1. Hobby. Lesson 1. Getting started. Today, we're going to learn the vocabulary related to the topic, hobby. Let's come to part 1, new words. The first word, hobby, is an activity that someone does for pleasure when they are not working. So, can you guess? It means sở thích. How about challenging? Is difficult.
in a way that takes your ability. You know? It means thách thức. Now, look at my example. She collects dolls. She has a doll collection. We have the word collect and collection. It means sưu tập, bộ sưu tập. Cô ấy sưu tập búp bê. Cô ấy có cả một bộ sưu tập búp bê. Look at this picture. The students are playing board games. So, board games means trò chơi cờ bàn. How about this one? What's the man doing? Bird watching. It means ngắm chim chóc. Now, listen and repeat after me. Hobby. Collect. Collection. Challenging. Board games. Bird watching. Cô mời các em cùng ghi chép từ vựng vào vở nhé. Let's check the new words one more time. Are you ready? Go. It means sở thích. Hobby. It means sưu tầm. Collect. It means bộ sưu tập. Collection. It means thách thức. Challenging. It means trò chơi cờ bàn. Board games. It means ngắm chim chóc. Bird watching. Look at the picture. Can you guess where they are? You see, a sofa, a lamp, and a cupboard. So, they can be in the bedroom. Can you see a lot of doors? So, you know the hobby we are going to listen today? Let's come to part 2. Practice. Listen and read. My favorite hobby. Unit 1. My hobbies. Unit 1. Page 6. Getting started. Activity 1. Listen and read. Hi, me. Welcome to our house.
Come upstairs. I'll show you my room. Wow, you have so many dolls. Yes, my hobby is collecting dolls. Do you have a hobby? I like collecting glass bottles. Really? That's very unusual. Is it expensive? Not at all. I just keep the bottles after we use them. What about doll collecting? Is it expensive? I guess so, but all of my dolls are presents. My parents and my aunt and uncle always give me dolls on special occasions. Your dolls are all very different. Yes, they're from all over the world. I don't know why girls collect things. It's a piece of cake. Do you have a difficult hobby, Nick? Yes, I enjoy mountain climbing. But Nick, there are no mountains around here. I know. I'm in a mountain climbing club. We travel to mountains around Vietnam. In the future, I'll climb mountains in other countries too. After listening to the conversation, let's do activity A. Decide if the sentences are true or false. We have 5 sentences. Start. Have you finished? Let's show it. Number 1. Elena's room is on the first floor. In the conversation, Elena said, "Come upstairs." Lên tầng trên nào? Vậy, phòng của bạn Elena không phải nằm ở tầng 1. So, number 1 is phones. It's upstairs. Number 2. There are a lot of doors in Elena's room. In the conversation, me said, "Wow, you have so many doors." Như các em thấy đấy, chúng ta có cụm a lot of, đồng nghĩa với many, nghĩa là nhiều. Vậy nên đáp án của câu này là đúng. Is true. Number 3. Me has the same hobby as Elena. Me có cùng sở thích với Elena. In the conversation, me said, "I like collecting glass bottles." Me thích sưu tầm chai thủy tinh, trong khi Elena thích sưu tầm búp bê. So, number 3 is phones. Number 4. Elena's grandparents usually give her dolls. Ông bà của Elena thường cho cô ấy búp bê. In the conversation, Elena said, "My parents and my aunt and uncle always give me dolls on special occasions." So, her parents, aunt and uncle usually give her dolls, not her grandparents. Is phones. Number 5. Nick thinks mountain climbing is more challenging than collecting things. Nick cho rằng leo núi thách thức nhiều hơn sưu tập đồ đạc. In the conversation, Nick said, "I don't know why girls collect things. It's a piece of cake. I enjoy mountain climbing."
Here we have the phrase a piece of cake. Cụm từ này dùng để chỉ một việc rất dễ để thực hiện. Chúng ta có thể hiểu và dịch nó tương tự như cụm dễ như ăn bánh các bạn nhé. Vậy, chúng ta dễ dàng nhận ra cụm a piece of cake mang nghĩa trái với từ challenging. So, this sentence is true. Let's look again the answers. Cô mời các em cùng nhìn lại đáp án và ghi chép nhé. Continue with activity B. Answer the questions. We have 5 questions. Let's do it. Finished? Okay, let's do it together. Number 1. When does Elena receive don'ts from her family members? She said, my parents and my aunt and uncle always give me don'ts on special occasions. So, the answer is, she received don'ts on special occasions. Cô ấy nhận búp bê từ người thân trong gia đình vào những dịp đặc biệt. Number 2. Are her don'ts the same? Những búp bê của cô ấy giống nhau chứ? In the conversation, Me said, your don'ts are very different. So, the answer is, no, they aren't. Number 3. How does Me collect bottles? My đã sưu tập chai như thế nào? She said, I just give the bottles after we use them. So, the answer is, she keeps the bottles after using them. Cô ấy giữ lại các vỏ chai sau khi đã sử dụng chúng. Number 4. Does Me think collecting bottles cost much money? Bạn My có nghĩ việc sưu tập chai tốn nhiều tiền hay không? When Elena asked, is it expensive? Me said, not at all. So, the answer is, no, she doesn't. Number 5. Has Nick climbed mountains in other countries? Bạn Nick đã leo núi ở các quốc gia khác phải không? Nick said, we travel to mountains around Vietnam. In the future, I'll climb mountains in other countries too. Chúng tôi đến các vùng núi ở Việt Nam. Trong tương lai, tôi sẽ leo núi ở cả các quốc gia khác nữa.
Vậy chúng ta dễ dàng tìm ra đáp án là anh ấy chưa từng làm điều này. No, he hasn't. Let's look again the answers. Activity 2. Listen and repeat these hobbies. Unit 1, page 7. Getting started. Activity 2. Listen and repeat. Cycling. Arranging flowers. Taking photos. Skating. Cooking. Playing the guitar. Bird watching. Playing board games. Gardening. Come to activity 3. Match the pictures with the words or phrases from the box. We have 9 words or phrases and 9 pictures. Chúng ta có 9 từ và cụm từ về sở thích, tương ứng với 9 bức tranh. Các em hãy nối chúng với nhau để có được đáp án đúng nhé. Okay, let's do it. Have you finished? Let's solve it. Number 1 is playing ball games. Number 2, taking photos. Number 3, bird watching. Number 4, cycling. Number 5, playing the guitar. Number 6, gardening. Number 7, cooking. Number 8, arranging flowers. Number 9, skating. Now, let's look again the answers of activity 3.
Do you wanna play games? Now, let's play guessing game. Các em sẽ có 30 giây để nhìn tranh và đoán tên các sở thích có sử dụng các đồ vật trong bức tranh đó nhé. Are you ready? Go! Time's up. Now, let's see. A camera. So, is taking photos. A piano. So easy, right? Is playing the piano. Roller skates. So, is skating. A headphone. Can you guess? Is listening to music. Dolls. Like Elena is collecting dolls. Các em đã đoán đúng được bao nhiêu sở thích? Chúng ta sẽ cùng nhau nhìn lại đáp án nhé. Bài học của chúng ta đến đây là hết rồi. At home, remember to review the lesson, learn new words by heart, and prepare the next lesson. Unit 1, a closer look 1. Cảm ơn các em đã chú ý lắng nghe. Chúc các em học tốt. Hẹn gặp lại các em trong các bài học sau. Chào tạm biệt các em.